Mạng y tế, vì sức khỏe cộng Chào đồng. bạn đang nghe audio chuyên mục Phát minh y học trên website mạng y tế.vn. 15 dấu hiệu cảnh báo ung thư. Khi phát hiện mắc bệnh ung thư, đa phần đã ở giai đoạn muộn. Khi phát hiện muộn sẽ khiến việc điều trị trở nên khó khăn. Có những dấu hiệu cảnh báo của cơ thể mà bạn cần biết để có thể đi khám bệnh sớm nhằm phát hiện bệnh ung thư ở giai đoạn đầu. 1. Sự thay đổi bất thường trên da. Nếu bạn thấy xuất hiện trên da những đốm mọc bất thường về hình dáng, kích thước, màu sắc, nhìn không giống như những đốm khác trên cơ thể, bạn nên đến gặp bác sĩ chuyên khoa để làm sinh thiết da tầm soát ung thư da. Nốt bất thường trên da. 2. Ho dai dẳng, kéo dài. Rất hiếm khi ho dai dẳng kéo dài lại là dấu hiệu cảnh báo ung thư. Thường các dấu hiệu này là do chảy dịch sau mũi, hen suyễn, trào ngược thực quản, nhiễm trùng, vân vân. Nhưng nếu sau khi được điều trị mà bệnh không thuyên giảm, hoặc ho ra máu, nhất là khi bạn không phải là người hút thuốc lá, thì nên đến gặp bác sĩ. Có thể bạn sẽ được cấy đờm hoặc làm các xét nghiệm, chụp chiếu, vân vân, cận lâm sàng để rà soát ung thư phổi. 3. Biến đổi bất thường ở vùng vú. Những bất thường ở vùng vú như đau, chảy dịch, chảy máu ở núm vú, có vết đỏ hoặc dày lên, vân vân, đó là những cảnh báo quan trọng. Dù không phải tất cả các trường hợp đều là ung thư vú, bạn cũng nên đến bác sĩ để chụp nhũ ảnh, MRI hoặc làm sinh thiết để được loại trừ hoặc chẩn đoán bệnh ung thư vú sớm. 4. Đầy hơi, chướng bụng. Khi bạn bị stress, rối loạn tiêu hóa do chế độ ăn uống, bạn có thể bị căng chướng bụng, đầy hơi, vân vân. Nhưng nếu triệu chứng này nếu không thuyên giảm kèm theo bạn bị mệt mỏi, đầy hơi, đau lưng thì nên kiểm tra ngay. Phụ nữ thường xuyên bị đầy hơi, chướng bụng cũng là dấu hiệu cần phải nghĩ đến là ung thư buồng trứng, vân vân, cần đến bác sĩ để được khám nghiệm tìm nguyên nhân. 5. Đi tiểu bất thường. Đàn ông có tuổi thường hay gặp vấn đề đường tiết niệu, như đi tiểu lắt nhắt nhiều lần, vân vân, thường là dấu hiệu của phì đại tiền liệt tuyến, nhưng cũng có thể là ung thư. Bạn cần đến bác sĩ để làm PSA test, xét nghiệm kháng nguyên đặc hiệu với tiền liệt tuyến để được phát hiện bệnh sớm. 6. Nổi hạch to trên cơ thể. Hãy nói cho bác sĩ của bạn biết nếu bạn nhìn thấy những hạt nhỏ cứng, hình hạt đậu, sưng, nổi to lên ở cổ, nách, háng hoặc nơi nào đó trên cơ thể. Cũng có thể là bạn bị nhiễm trùng do cảm lạnh, viêm họng do Streptococcus, nhưng cũng có thể là bạn bị bệnh bạch cầu, ung thư máu. Do đó, cần phải tầm soát sớm. 7. Đại tiểu tiện ra máu. Đi tiểu ra máu cũng có thể là do bị trĩ, nhưng cũng là dấu hiệu của ung thư ruột kết. Đi tiểu ra máu có thể là do nhiễm khuẩn đường tiết niệu, nhưng cũng phải nghĩ đến thận, ung thư bàng quang. Do vậy, bạn nên đến bác sĩ chuyên khoa để kiểm tra một cách kỹ càng. 8. Tinh hoàn bất thường. Đến bác sĩ ngay nếu bạn thấy tinh hoàn có khối u hoặc sưng lên. Thông thường thì ung thư tinh hoàn có những khối u nhô lên không đau, cảm giác nặng ở bụng dưới hoặc ở bìu. Bác sĩ sẽ khám nghiệm cho chụp cắt lớp để tìm nguyên nhân. 9. Nuốt khó. Cảm cúm thông thường, trào ngược dạ dày thực quản do tăng tiết dịch vị, hoặc khi bạn sử dụng một số thuốc sẽ làm bạn khó nuốt, vướng vùng hầu họng, vân vân. Nhưng nếu triệu chứng trên không biến chuyển tốt, khi bạn đã điều trị bằng các thuốc antacid thì nên đến bác sĩ để được tư vấn. Nuốt khó cũng là dấu hiệu cảnh báo ung thư vòm họng, ung thư thực quản, vân vân. 10. Xuất huyết âm đạo bất thường. Ra máu bất thường ở âm đạo, mà không phải ở chu kỳ kinh nguyệt. Ra máu sau quan hệ tình dục, hoặc dịch âm đạo có máu, vân vân. Có thể nghĩ đến u xơ tử cung, do tác dụng ngoại ý của một số thuốc ngừa thai, nhưng cũng có thể là dấu hiệu cảnh báo ung thư tử cung, âm đạo. Nếu bạn đã mãn kinh nhưng vẫn xuất huyết bất thường, thì đây chính là dấu hiệu bạn cần phải đến bệnh viện khám ngay. 11. Mảng trắng, đỏ ở miệng. Hầu hết các thay đổi ở vùng miệng, hơi thở hôi, viêm loét miệng, vân vân, đều không nghiêm trọng, nhưng nếu xuất hiện những mảng trắng, đỏ, đau, mà không thể lành được sau 2 tuần, nhất là khi bạn có hút thuốc,
thì nên đến gặp bác sĩ ngay, vì đó chính là dấu hiệu của ung thư họng. Bạn cũng cần lưu ý thêm, nếu thấy khối u nổi lên trong má, hàm cử động khó khăn, đau. 12. Sụt cân trên 5 kg trong một tháng không rõ nguyên nhân. Đương nhiên là bạn sẽ giảm cân khi ăn kiêng, luyện tập thể dục thể thao, hoặc bị một bệnh lý nào đó như stress, bướu cổ, vân vân. Nhưng sẽ là bất thường nếu bạn bị sụt khoảng 5 kg một tháng mà không biết vì nguyên nhân gì. Đây cũng có thể là dấu hiệu tiên khởi của ung thư tụy, ung thư dạ dày, thực quản hoặc ung thư phổi. 13. Sốt không đáp ứng với điều trị thông thường. Sốt là phản ứng của cơ thể để chống lại một nhiễm khuẩn nào đó. Cũng có thể là do tác dụng ngoại ý của một loại thuốc nào đó mà bệnh nhân đang dùng. Không phải quá lo lắng. Nhưng nếu sốt không thuyên giảm, không đáp ứng với các điều trị thông thường, không rõ nguyên nhân, thì ung thư máu là điều cũng phải nghĩ đến. 14. Nóng rát vùng thượng vị, khó tiêu. Hầu như ai cũng có lúc gặp phải chứng khó tiêu, nóng rát vùng thượng vị do chế độ ăn uống, do stress, vân vân. Nhưng khi bạn đã thay đổi lối sống, mà các biểu hiện trên vẫn không cải thiện, bạn nên đến bác sĩ để được thăm khám tìm nguyên nhân. Đó cũng có thể là dấu hiệu của ung thư dạ dày. 15. Mệt mỏi, suy nhược kéo dài. Trong cuộc sống có nhiều điều khiến bạn mệt mỏi. Hầu như không có gì là nghiêm trọng lắm. Nhưng nếu bạn thường xuyên mệt mỏi, suy nhược, nghỉ ngơi, ăn uống hợp lý cũng không làm bạn hồi phục thì nên đến gặp bác sĩ để được chăm sóc và điều trị. Mệt mỏi, suy nhược kéo dài là một trong những dấu hiệu cảnh báo của bệnh bạch cầu, ung thư kết tràng, ung thư dạ dày, vân vân. Chúng gây mất máu và làm cho bạn rất mệt mỏi. Dược sĩ Bùi Ngọc Lan Hương. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.